Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Trong tinh nghịch hiện tại, hành trình mà Vương Lâm đang đi tất cả đều thuộc về đậu phủ giới. Và cũng tại đây, Vương Lâm hiện tại chỉ như một con tôm con tép mà thôi. So với đám cường giả có tu vi cao hơn, hắn chưa có thành tựu gì. Thế nhưng, theo quá trình hắn càng mạnh lên, những kẻ mạnh mà Vương Lâm gặp lại ngày càng nhiều, xuất hiện như mây. Về sau, Vương Lâm rốt cuộc cũng gặp được vị cường giả mạnh nhất, đó chính là Chín Lão Quỷ, kẻ được xem là kẻ mạnh nhất đậu phủ giới. Vậy thì lão ta là ai mà nghe thôi đã bá đạo đến vậy các bạn nhỉ? Hôm nay, hãy cùng với kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé! Đầu tiên, phải biết rằng Chiến Lão Quỷ tên thật là Chiến Nguyên, là kẻ mạnh nhất từng sinh ra tại động phủ giới, ngoại trừ Vương Lâm. Lão tự mình tu luyện đạt đến huyền kiếp lần thứ 4, đồng thời là trụ cột của giới nội trong những trận đại chiến chống giới ngoại trước kia. Chính ông là người đầu tiên dùng chiếm bản nguyên, phá vỡ vạn không cốt môn, tiến vào bước thứ 3. Tiếp theo, chúng ta cùng đến với cảnh giới tu luyện của lão. Chiến Lão Quỷ tu vi đã đạt tới huyền kiếp đỉnh phong, là cường giả mạnh nhất từng sinh ra trong động phủ giới. Năm xưa, từng đánh bại tất cả thái cổ ngũ tôn. Do độ huyền kiếp lần thứ 5 thất bại nên thân thể mục nát gần như tử vong, được hồn thứ 2 của Thất Thải Tiên Tôn dung hợp, hỗ trợ duy trì sự sống và độ qua 8 lần huyền kiếp. Khi Chiến Lão Quỷ dung hợp với hồn thứ 2 của Thất Thải Tiên Tôn thì có thể phát huy ra chiến lược không kiếp sơ kỳ. Một điều đặc biệt mà các đạo hữu dễ hiểu lầm, Chiến Lão Quỷ không phải là lão tổ của Chiến gia, hắn chỉ truyền thừa 6 bước chiến tự thiếp cho người hữu duyên mà thôi. Năm đó, lão tổ Chiến gia đến chiến tinh dã, đoạt được 3 bước chiến tự thiếp, cả bộ chiến ý đại thành đạt tới cảnh giới không linh. Trong lúc phá vỡ giới tuyến đi tìm cảnh giới tiếp theo, bị trưởng tôn lấy mạng, lấy chiến hồn làm dẫn tìm hài cốt của Chiến Lão Quỷ. Nghe đồn, Chiến gia không phải họ Chiến, mà khi chiến tinh dã đạt được chiến tự thiếp mới đổi họ thành Chiến. Qua vô tận 5 tháng, Chiến Lão Quỷ mơ hồ nhận ra nguyên nhân thực sự khiến giới nội và giới ngoại giao tranh, vô cùng oán hận những kẻ đã khơi mào cuộc chiến giữa hai người. Ông từng cùng với Lữ Tài, Lý Đông và Trương Dịch phát lời thề rằng phải phá hủy phong giới đại trận để thoát khỏi vùng thiên địa giới nội này. Năm xưa, ông xông vào giới ngoại, đánh một trận với thái cổ ngũ tôn, cả 5 người bọn họ cũng không thể là đối thủ, cuối cùng bị ông đoạt đi rất nhiều hương hỏa. Trước khi độ huyền kiếp, lo sợ thất bại dẫn đến tiếc nuối, ông đã lưu lại 6 bước chiến tự thiếp, bất cứ ai thu thập được toàn bộ sẽ trở thành truyền nhân của ông. Trong lần độ huyền kiếp thứ 5, Chiến Lão Quỷ thất bại, vốn dĩ đã phải thân tử đạo tiêu nhưng lại nhận được tiên duyên, bị đệ nhị hồn của Thất Thải Tiên Tôn lựa chọn dung hợp. Dưới sự trợ giúp của nó, ông vượt qua 8 lần huyền kiếp. Ngoài ra, ông còn biết được toàn bộ bí mật của động phủ giới, hỗ trợ đệ nhị hồn trở thành người dẫn động chiến tranh. Sau đó, khi trưởng tôn tiến vào giới nội, hủy diệt tứ đại tiên giới và muốn đoạt lấy mũi tên của Lý Quảng, đệ nhị hồn lúc này đã dung hợp với Chiến Lão Quỷ, gầm một tiếng, khiến hắn trọng thương, buộc phải bỏ chạy. Nhưng trưởng tôn vẫn luôn cho rằng Chiến Lão Quỷ đã bỏ mạng trong lần độ huyền kiếp thứ 5. Có thể nói, Chiến Lão Quỷ vốn là một người không sợ chiến đấu, khi làm việc sẽ không bao giờ do dự. Nhưng do dung hợp với hồn thứ 2 của Thất Thải Tiên Tôn, bị nó ảnh hưởng nên trở nên thận trọng, đa nghi, sợ đầu sợ đuôi. Cuối cùng, chúng ta sẽ đến với năng lực và sức mạnh đặc thù của Chiến Lão Quỷ. Có thể nói, chiến bản nguyên là loại bản nguyên cực kỳ đặc thù, chính là hiện thân của một chữ chiến. Khi chiến đấu tuyệt đối không lùi bước, nó đại diện cho ý chí bất khuất giữa trời đất. Vì dung hợp với hồn thứ 2, ngoài chiến bản nguyên ra, Chiến Lão Quỷ còn sở hữu toàn bộ cảm ngộ ý cảnh bản nguyên của Thất Thải Tiên Tôn. Chiến Lão Quỷ lần đầu xuất hiện khi Vương Lâm mở ra chiến tự thiếp thứ 3. Trong trận đại chiến với giới ngoại, khi trưởng tôn tấn công vào phong giới đại trận, Chiến Lão Quỷ xuất hiện, thi triển thần thông chín mặt trời hóa thành một chữ chiến, đánh hắn phải bỏ chạy. Sau đó, ông đoạt lấy cây cung Lý Quảng ném vào giới nội. Lúc Vương Lâm bị vây trong huyễn chân đại trận và được người điên cứu giúp, Chiến Lão Quỷ xuất hiện đánh tan hư ảnh của trưởng tôn. Khi Vương Lâm phá vỡ không môn tiến vào bước thứ 3, Chiến Lão Quỷ đồng thời quan sát, cân nhắc liệu hắn có phải là hồn thứ 3 hay không. Sau đó, Vương Lâm phá hủy phong giới đại trận, lập nên vô danh luân chuyển trận. Chiến Lão Quỷ cúi đầu vái trước những linh hồn tu sĩ đã hy sinh vì giới nội, mặc cho đệ nhị hồn ngăn cản, ông vẫn hoàn thành một vái. Vào thời điểm viễn cổ tiên vực mở ra, Chiến Lão Quỷ đi theo tứ đại chiến tướng để tìm kiếm hồn thứ 3. Vài ngày sau, ông xuất hiện tại La Thiên Tinh vực vì nhận ra có người đã tìm được hồn thứ 3. Khi biết người đó là Vương Lâm chứ không phải Thất Thải đạo nhân, ông trở nên nhẹ nhõm. Tại trung tâm động phủ, Chiến Lão Quỷ thừa cơ hội cắn nuốt Thất Thải đạo nhân khi hắn bị Vương Lâm phục kích trọng thương. Sau đó, ông bị Lam Mộng đạo tôn và lão già họ Mang ngăn cản để Vương Lâm có thời gian tiếp nhận truyền thừa. Tiếp đó, Vương Lâm thành công nhận toàn bộ truyền thừa của đạo cổ Diệp Mịch, đạt tới 26 tinh đạo cổ, phối hợp dị thú chi khôi giao chiến với Chiến Lão Quỷ. Mặc dù thi triển cổ đạo vô tiên khiến ông ta bị thương, Vương Lâm vẫn không phải là đối thủ, buộc phải chạy đi tìm cánh cửa thông đến Tiên Cương Đại Lục. Chiến Lão Quỷ đuổi theo nhưng lại bị Vương Lâm sử dụng khí tức Tiên Cương Đại Lục hóa thành 2 đạo phong ấn, giam cầm hồn phách của Thất Thải Tiên Tôn bên trong thân thể ông, cắt đứt liên hệ, lấy lại quyền điều khiển thân thể. Từ khi tràn ra khiến ông sắp sửa tử vong, ông khen ngợi và cảm tạ Vương Lâm vì đã giúp mình hoàn thành tâm nguyện, mở ra đại môn động phủ giới. Trước khi hoàn toàn tiêu tan, ông dốc chút sinh lực còn lại, xông vào cánh cửa chỉ để một lần tận mắt nhìn thấy Tiên Cương Đại Lục rồi hoàn toàn tan biến.
Câu nói gây ấn tượng của Chiến Lão Quỷ khiến mình nhớ mãi. Nguyên văn ông nói như sau: Lão Phu 3 vạn năm trước đã đạt đến không chỉ cảnh, lĩnh ngộ được mạch lạc của giới, suốt đời không thu nhận bất kỳ truyền nhân nào, tất cả những gì tu luyện ta đều hóa thành một chữ chiến này. Giờ đây, trước khi phá vỡ giới tuyến, để tránh thất bại mà tiếc nuối cả đời, ta sẽ để lại 6 bước chiến tự thiếp. Hậu thế nếu có người thu thập đủ, kẻ đó chính là truyền nhân của ta. Có thể nói, Chiến Lão Quỷ không chỉ mạnh mà lão còn rất khí phách đúng không các bạn? Và liệu rằng có ai kế thừa được chữ chiến của ông hay không? Các bạn biết thì hãy comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Nhớ theo dõi kênh YouTube Review 5 phút. Xin chào và hẹn gặp lại!